Hello, xin chào. Một buổi tối nay ta sẽ cùng nhau làm một cái sản phẩm của hãng Aco là Aco 3.8 Silent. Hôm nay chúng ta cùng nhau sẽ giới thiệu sơ qua một cái sản phẩm rất là ngon, bổ, rẻ hiện tại. Thì chào mọi người với channel của mình là channel đây là hôm nay TD channel chúng ta sẽ mình sẽ mang lại một cái sản phẩm mới từ hàng nhà của Eco, cũng không mới lắm thì Việt Nam ở đây cũng hơi lâu rồi. Chúng ta sẽ cùng nhau đi qua một cái sản phẩm mà nó có Bluetooth, có Aco Switch khá là ngon. Chúng ta sẽ cùng nhau để unbox cái sản phẩm Aco 3068 Silent này. Và tại sao đây mình đã đem đến cho mọi người một chiếc Aco 3068 Silent này? Thì đây là một sản phẩm vô cùng là tiện lợi cho những người mà sử dụng phần phím cơ ở mọi lúc mọi nơi. Thì nếu mà một phần phím cơ đáp ứng được cái việc mà mang đi mọi nơi, chắc chắn của nó là phải có thiết bị không dây wireless, một là wireless receiver, hai là chúng ta sẽ sử dụng là Bluetooth 5.0. Hiện tại mình là con Aco 3068 này sử dụng cho mình là bên trong nó là một cái công nghệ Bluetooth 5.0 của, và hơn nữa là đem cái bàn phím nó sở hữu cho mình là một cái kết rất là đẹp và Switch Aco. Thì trên tay mình là cái phiên bản Aco Orange Switch. Thì cho mọi người thấy là một cái sản phẩm mà nó gọn nhẹ như thế này thì nó sẽ dễ dàng mang ra ngoài đường chúng ta cùng nhau để sử dụng trong cái thời gian mà các bạn đi ra ngoài. Thay vì các bạn sẽ sử dụng bàn phím laptop rất khó chịu thì chúng ta sẽ dùng bàn phím cơ để mà sử dụng trong khoảng thời gian làm việc đó hay là học tập đó ở trên trường và trong quán cà phê. Thì đây là một bàn phím có thiết kế rất là nhỏ gọn. Thiết kế đó, thay vì mọi khi chúng ta thấy là full size, TKL 87 và những cái sản phẩm khác, thì sản phẩm này có cho mình là 65% là nó sẽ bị cắt giảm đi cả một cả bàn phím số, bàn phím định hướng vẫn còn, nó bị cắt đi cái phần F1, F2, F đến phần F1 đến F12 ở trên bàn phím full size. Thì giờ chúng ta sẽ cùng nhau unbox cái sản phẩm này để mà xem em bên trong đó. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau unbox cái sản phẩm Aco 3068 Silent này. Đây là một sản phẩm Aco 3068. Mình sẽ unbox nó ra. Rồi, để học không thôi. Thì trên tay mình hiện tại là con Aco 31 và trên tay mình hiện tại là con 3068 Silent. Mình có thể thấy đây là 3068. Nó thiết kế là 65% linear, 65% cắt giảm những phần phím F, và nó cực kỳ nhỏ gọn cho mọi người để sử dụng trong công việc, mà thay vì là mọi người sử dụng như trong những cái công việc như là đánh phím, mọi người thích sử dụng phím cơ, thì việc bạn mang nó ra ngoài đường để sử dụng cho mục đích là cho công việc, sử dụng ở quán cà phê hay ở trong cái thư viện library, ở trong những cái khuôn viên trường, thì nó sẽ nhỏ gọn hơn, và việc mang nó đi không có là làm cái vấn đề gì gọi là quá là phức tạp. Đơn giản là chỉ cần lúc đó là bỏ trong túi, lấy nó và bỏ trong cặp và mang đi sử dụng, thì nó vô cùng là tiện lợi. Thì chúng ta sẽ cùng nhau nhìn sơ qua con bàn phím này. Yo, xin chào mọi người. Thì chúng ta sẽ cùng nhau mình được coi qua một đoạn chúng ta đã vừa được coi qua một đoạn video của sản phẩm này và một số giới thiệu về keycap và mọi thứ trước đó. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu là mình sẽ nói sâu hơn về con bàn phím này. Ngoài việc nó trang bị cho mình là một con chip có sử dụng Bluetooth là 5.0,
thì giúp mang lại cái sự độ trễ khi mà sử dụng là thấp nhất. Bạn có thể dùng con bàn phím này dùng để chơi game, và hơn nữa là con bàn phím này nó có tới tận 16 chế độ LED, 17 chế độ LED thông qua bàn phím này, 16 chế độ LED. Và nó sử dụng cho mình là một con viên pin 1800 mAh, thì có thời gian sử dụng nó sẽ trung bình sẽ từ 20 tiếng đồng hồ không sạc. Và bàn phím này nó có một cái phần LED trắng rất là đẹp và sang trọng, cùng với lại cái thiết kế retro. Thì cái bàn phím này có một màu xám, một xám đen và một màu xanh và một tím. Và có thể sử dụng được việc đó, bạn có thể thay thế và những cái card được có sẵn trong hộp, và bạn sẽ thay thế vào tùy theo sở thích của bạn. Đơn giản cái bàn phím này nó rất là basic, một cái thiết kế rất là basic, retro, và ngoài ra nó rất là đẹp. Thì nó đẹp như thế nào thì các bạn cũng đã thấy là qua cái video của mình. Thông qua cái video đó thì bạn thấy là cái sản phẩm này nó được hoàn toàn tất cả từ case cho đến keycap để sử dụng cho mình là một cái chất liệu của BBT Double Shot. BBT nó rất là cứng cáp và rất là bền. Nó cứng, giúp cho một trong những cái phần mà giúp cho sản phẩm sử dụng được lâu dài hơn, đó chính là chất lượng sản phẩm và cái material để làm ra cái sản phẩm. Thì BBT Double Shot là một trong những loại nhựa tốt nhất thường được sử dụng trong công nghệ hiện nay để sản xuất keycap, sản xuất điện thoại hay sản xuất những cái thiết bị ngoại vi khác. Thì cái chất liệu của keycap là bằng BBT Double Shot thì nó sẽ có phần nó sẽ cứng và nó sẽ đầm và nặng hơn so với một cái nhựa ABS. Thì chất lượng nhựa BBT Double Shot này thì nó cứng, sẽ giúp cho bạn cho việc cảm giác đánh nó sẽ rất là thoải mái hơn. Hơn nữa là cái đèn LED màu trắng này khi bạn bật on lên là sử dụng bằng FN với lại Enter, thì bạn sẽ có những cái sẽ có rất nhiều chế độ LED trong này. Thì nó có 17 chế độ LED cùng với một màu LED đơn sắc là màu trắng. Thì cái sản phẩm này nó hướng đến đối tượng là người sử dụng multimedia, hoặc là những người sử dụng bình thường hay dùng gaming, hoặc là dùng cho kênh bàn phím này sử dụng cho hết cả 3 hệ điều hành là Linux, Windows và Mac OS. Thì sản phẩm này ngoài cái keycap hoàn thiện sản phẩm rất là tốt ra, thì những cái phần desk stand của nó rất là tốt. Nhưng mà mình có một phần là mình cần phải lưu ý khi mua sản phẩm này là nó không có chân desk stand để nâng cao bàn phím. Con bàn phím này nó chỉ sở hữu cho mình là một cái thiết kế là cái phần đế, phần case là nó đã được nâng cao hơn so với những cái một cái bề mặt phẳng khác, sẽ giúp cho bạn mang lại cho bạn cảm giác nó sử dụng thoải mái hơn. Và hơn nữa là trong cái sản phẩm này nó có hai loại switch là loại pink và orange. Nhưng mà mình đã trải nghiệm tất cả loại bàn phím của Aiko, và orange switch là những cái mang lại những cái cảm giác đánh gọi là tuyệt vời nhất. Và đây cũng là trên tay mình cũng là một sản phẩm là orange switch của Aiko 3068. Thì nhìn qua thiết kế của sản phẩm thì nó mang nét retro. Hơn nữa là mình sẽ rất thích cái màu xanh nhạt này. Nếu mà mình là một cái đã từng làm cái sản phẩm về Aiko 3108 Horizon thì mình cái màu xanh đậm nó mình rất là thích. Cái màu nó nhẹ nhàng, màu xanh nhạt, màu trắng, màu xám với lại màu xám đen thì nó rất là đẹp. Hơn nữa mình có thể thấy trong sản phẩm này nó có thì chúng ta sẽ có là cho một cái layout thiết kế là 68%, cùng với trong cái tên của nó là 3068 thì 68 phía đuôi là 68%. Thì đây là một cái sản phẩm nhỏ gọn, thiết kế dùng cho những cái dân văn phòng, dân làm việc multimedia, hay là những người mà thích sử dụng cái việc nhọn gọn nhẹ, và mang sản phẩm này đi ra ngoài quán cà phê để sử dụng rất là tiện lợi và rất là hữu dụng. Và mình đã show cho mọi người thấy là cái bàn phím này rất là tốt. Và ngoài ra nếu mà trong trường hợp bạn không có bàn phím này hết pin,
Thì bên trong cái bộ sản phẩm này sẽ cung cấp cho bạn một sợi cáp USB Type-C để cắm trực tiếp vào máy tính, và bạn sẽ không lo là việc nó hết pin khi nào hay là hết pin, và mình có thể sử dụng để charging cho nó chỉ trong vòng một pin chỉ 1800 mAh này, bạn sẽ rất là nhanh. Và hơn nữa là việc sạc 180 1800 mAh đó thì bạn có sử dụng trong vòng 20 tiếng đồng hồ, là một khoảng thời gian rất lâu. Và hơn nữa là nó bên trong sản phẩm sẽ tặng cho bạn một bộ keycap màu xanh và tím và một cây key puller. Đây, key puller. Ok, thì bây giờ thì khi ta đã được nghe qua giới thiệu về cái sản phẩm này, thì chúng ta sẽ, thì bây giờ mình sẽ show cho bạn một cái video về cái typing của cái typing sound của con Aco 3068 này. Thì chúng ta sẽ cùng nhau đi qua video nhé. Chào mọi người. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe một cái đoạn âm thanh đánh do con Aco 3068 Orange Woods này đánh trên con Aco 3068 Silent. Thì nay chúng ta sẽ cùng nhau nghe một đoạn mình đánh văn bản dựa trên con Aco Silent này. Thì bây giờ sẽ cùng nhau nghe một đoạn đánh máy của con Aco Silent Woods. Giờ mình đã cùng mọi người nghe qua một đoạn đánh của con Aco Silent Woods này rồi. Thì bây giờ mình sẽ kết thúc cái video này và chúc các bạn một buổi tối tốt lành. Khi mà coi video mình sẽ có được những cái lựa chọn tốt hơn về bàn phím của Aco hay là Edra thông qua